âm là gì? Phúc âm là tin tức tốt lành. Phúc âm là tin tức tuyệt vời nhất trong thế giới này. What is the gospel? The gospel is the good news. The gospel is the greatest news in all the world. Phúc âm là tin lành mà Đức Chúa Trời đã mở một con đường cho tất cả mọi người được tha thứ tội lỗi, tiếp nhận sự cứu chuộc và được giảng hòa cùng với Đức Chúa Trời mãi mãi. Phúc âm là câu chuyện về việc Đức Chúa Trời đã hoàn tất trong Chúa Jesus và qua Chúa Jesus để giảng hòa và cứu chuộc dân sự của Ngài. The gospel is the good news that God has made a way for all people to be forgiven of sin, to receive salvation, and to be reconciled to God for all of eternity. The gospel is the story about what God has done in and through Jesus to reconcile and save people to Himself. Đức Chúa Trời là thánh, công chính và là đấng tạo hóa đầy ân điển của mọi tạo vật. Mặc dù chúng ta được tạo dựng theo hình ảnh Ngài, nhưng vì tội lỗi, chúng ta bị phân cách khỏi Ngài. Chúng ta không thể làm gì để nối lại sự phân cách này. Hết thảy chúng ta đã bị xa cách khỏi Đức Chúa Trời và đường lối Ngài. Chúng ta đã nổi loạn chống nghịch Đức Chúa Trời bởi tội lỗi và sự ngu dại trong đường lối mình. God is the holy, just, and gracious creator of all things. And although we are created in God's image, because of sin, we are separated from Him. And there's nothing we can do to bridge that separation. We all have turned away from God and His ways. We have all rebelled against God by sinfully and foolishly turning to ourselves and our own ways. Nhưng Chúa đã đón xem chúng ta khi chúng ta trong tình trạng tội lỗi, bị định tội, không hy vọng và vô phương cách giúp đỡ. Trong tình yêu thương, Ngài đã sai con Ngài là Chúa Jesus Christ, Đức Chúa Trời trong xác thịt, sống đời sống hoàn toàn vô tội, và trong Chúa Jesus, Đức Chúa Trời đến với chúng ta. But God has looked upon us in our state of sin and condemnation and hopelessness and helplessness. And in love, He sent His Son, Jesus Christ, God in the flesh, to live a life with absolutely no sin. In Jesus, God came to us and God is pursuing us. Chúa Giêsu đã sống đời sống công chính, hoàn toàn vô tội, và Ngài đã chết thế cho chúng ta khi chúng ta xứng đáng phải chết đời đời. Mặc dù Ngài không có tội lỗi gì phải chết, nhưng Chúa Giêsu đã mang lấy sự nhục nhã của chúng ta, tội lỗi của chúng ta trên Ngài khi Ngài chết trên cây thập tự giá. Chúa Giêsu đã mang lấy cơn thịnh nộ của Đức Chúa Trời chống lại tội lỗi khi Ngài chịu chết trên cây thập tự. Chúa Giêsu là Đức Chúa Con chết trên cây thập tự thế chỗ cho chúng ta và trả thay cái giá cho tội lỗi chúng ta. Jesus lived the life we couldn't live and died the death we deserve to die. And even though He had no sin to die for, Jesus took our shame and our sin upon Himself when He died on the cross. And Jesus took the wrath of God against sin upon Himself when He died on the cross. And Jesus, the Son of God, died on the cross in our place and paid the penalty for our sin. Nhưng Ngài không hề chết luôn. Sau 3 ngày, Ngài sống lại trong sự đắc thắng, vượt trên tội lỗi và sự chết. Bởi vì Đức Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời, và bởi vì sự sống, sự chết và sự phục sinh của Ngài, nên bất cứ ai ăn năn tội lỗi và tin vào Ngài thì sẽ được giảng hòa với Đức Chúa Trời đời đời. But He didn't stay dead for very long. 3 days later, He rose from the grave in victory over sin and death. And because of who Jesus is, and because of His life and death and resurrection, all people who repent of sin and trust in Him will be reconciled to God forever. Tất cả mọi người, hết thảy chúng ta sẽ trải qua cõi đời đời, hoặc là sự sống đời đời nếu chúng ta có đức tin trong Chúa Giêsu, hoặc là sự chết đời đời nếu không tin nhận Ngài. Chúng ta được cứu bởi ân điển của Đức Chúa Trời mà thôi, chỉ thông qua đức tin nơi Chúa Giêsu mà thôi. Chúng ta được cứu không phải bởi việc làm tốt của chúng ta. Chúng ta được cứu bởi công việc Chúa Giêsu đã làm thay cho chúng ta. Sự cứu rỗi vĩ đại này có sẵn dành cho tất cả mọi người, tất cả mọi quốc gia, tất cả mọi thời điểm. For all people,
Where we spend eternity depends on whether or not we have faith in Jesus. We are saved by God's grace alone, through faith alone, in Jesus Christ alone. We're not saved by our own works. We're saved by the work of Jesus on our behalf. This great salvation is available for all people from all nations at all times. Đó là phúc âm, đó là tin lành, đó là tin tức tốt lành nhất trong thế giới này, bởi vì đã giải quyết vấn đề lớn nhất của chúng ta và đáp ứng nhu cầu lớn nhất của chúng ta. That is the gospel. That is the good news. That is the best news in all the earth because it solves our biggest problem and it meets our greatest need. Là những người tin vào phúc âm, chúng ta có trách nhiệm và đặc quyền để rao giảng phúc âm này cho tất cả mọi người, để rồi tất cả mọi người có cơ hội nghe về phúc âm, có đức tin trong Chúa Jesus và nhận lấy sự cứu rỗi. As people who believe the gospel, we have the responsibility and the privilege to proclaim the gospel to everyone, so that all people have the opportunity to hear the gospel, have faith in Jesus, and receive salvation. Như sứ đồ Phaolô nói trong Roma chương 1, tôi không xấu hổ về tin lành này đâu, vì là quyền phép của Đức Chúa Trời để cứu mọi kẻ tin. As Paul says in Romans 1, I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation for all who believe. Cảm ơn quý vị đã xem video. Quý vị có thể thích hoặc chia sẻ video này. Nếu quý vị muốn biết nhiều hơn về phúc âm, chúng tôi khích lệ quý vị có thể email cho chúng tôi tại địa chỉ được cung cấp tại cuối video. Thanks for watching, and feel free to like or share this video. And if you have any questions about the gospel, we encourage you to contact us through the email address seen at the end of this video.